Xin chào tất cả các bạn. Và ở video hồi nãy thì ba mình đánh đàn cho nên là hơi ồn, thì mấy bạn thông cảm cho mình nha. Bởi vì ba mình đang thích học đàn. Buổi sáng thì ba mình học cái đàn mà đánh á mấy bạn. Còn buổi tối thì ba mình học cái đàn ở trên kia nha mấy bạn. Thì còn và ở video hồi nãy mình chẳng hứa gì với mấy bạn hết. Mình quay xong là mình tắt liền tắt iPad mình liền cho nên là mình thấy rất là, tại vì mình đăng video này lên là tiêu đề của mình hôm nay, chủ đề của mình là tại vì á đây cái quiz dưa hấu của mình á nó đã bị rách rồi, cho nên là mình sẽ quyết định mình sẽ quay cho mấy bạn nhà chị mấy cách mấy bạn làm cái dưa hấu nha. Thôi mình rất là buồn luôn, em dưa hấu của mình đã bị rách tanh rịch lành luôn rồi, nên là không bao giờ mình quay được em dưa hấu nữa, mình phải làm em mới. Ôi, trong đây mình có rất là nhiều giấy. Nói chung là mình sẽ phải nói lời tạm biệt với em dưa hấu của mình. Thôi bị rách tanh bành nằm luôn rồi, mình giữ. Và giờ thì trước khi làm em dưa hấu, mấy bạn đừng quên cho mình một like, share và subscribe và ấn nút đăng ký cho kênh Mia Channel nhé. Giờ mình sẽ bắt tay vào làm luôn nha. Và nguyên liệu thì mình cũng đã chỉ với mấy bạn rồi, cho nên là giờ mình sẽ không chỉ nữa. Chúng ta cần một tờ giấy rồi. Quá mấy bạn ơi, xa cách em dưa hấu của mình. Giờ thì mình sẽ vẽ tam giác. Oh no. Mình vẽ quá là xấu đấy chứ. Đây mình vẽ khá là xấu đây. Đây những miếng dưa xấu của mình này, chẳng ra cái gì và đến phần tôn nào. Chẳng ra cái gì. Mình thấy miếng dưa hấu của mình nó chẳng ra một cái miếng dưa hấu gì luôn. Thì mình đang tô cho nên là mình phải ẹo người qua chỗ khác. Em dưa hấu của mình, tại vì màu đỏ mình bị hết một cho nên là mình không lấy màu đỏ được, mình lấy tạm màu cam. Không, mấy bạn thông cảm nha, mình lấy tạm màu cam. Không có lấy màu cam được ha mấy bạn, mình sẽ lấy màu vàng. Dưa hấu có hai loại, một là dưa hấu đỏ, hai là dưa hấu vàng, cho nên là mình sẽ chọn màu vàng. Nếu không có màu đỏ thì mình sẽ chọn màu vàng, thiếu gì màu đúng không mấy bạn? Mình sẽ làm dưa hấu vàng. Thì ngoài đời cũng có một quả dưa hấu vàng, mấy bạn, có hai loại dưa hấu luôn.
quả thanh long cũng vậy á mấy bạn, là có hai loại, một loại là màu trắng, một loại là cái hộp màu đen, một loại là màu trắng, còn một loại là màu tím á mấy bạn. Y chang dưa hấu vậy. Lần đầu tiên mình chỉ mấy bạn làm cookie dưa hấu cho nên là mình run lắm, không biết là có làm thành công hay không nữa. Chứ xấu quá rồi ấy, xong sai à. Thì mình đang ngồi trên cái bàn của mình đó nha mấy bạn, không phải là bàn học của mình, là cái bàn phụ của mình thôi. Đây dưa hấu vàng của mình nè mấy bạn. Ta-da, dưa hấu vàng của mình nè, rất là đẹp luôn ha mấy bạn. Và giờ mình sẽ cắt em dưa hấu vàng của mình ra. Thì là mình không có băng keo trong á, cho nên là nếu mà mình chơi mình làm bằng cách này á, cách 2 mấy bạn. Làm cái sim bằng cách 2 là dán bằng băng keo giấy á. Nếu mà mình không dán băng keo trong vào cái quả dưa hấu của mình, cái sim dưa hấu của mình, là nó sẽ dễ bị rách lắm, chơi nó sẽ dễ bị rách. Cho nên mình không có, cho nên là mình không có làm được. Tại vì đang dịch bệnh, mình không có đi mua được. Nếu mà đi mua là bị chú công an bắt á. Đây mình đã cắt xong bé dưa hấu của mình, và giờ mình sẽ đồ lại bé. Giờ mình sẽ cắt nữa cái em mà mình đã đồ nha. Em này là mấy bạn, chứ không phải em này đâu. Em này mình vẽ khá là xấu á. Lúc đầu á mình vẽ khá là xấu, cho nên ra mình đã cắt xong rồi. Cắt xong hai em, và giờ mình sẽ đo xem là hai em này có phần thừa gì không. Không có phần thừa gì hết. Và giờ thì mình sẽ dán hai em này lại. Công trình dán thì rất là khá là phức tạp. Biết đâu. Oh no. Cái này đẹp. Thì xin lỗi mấy bạn nha, bởi vì mình cần lấy để đè lên á, cho nên là chẳng có làm gì. Ok, giờ thì mình sẽ đây mình đã dán hai đầu này lại, thì mình chỉ còn chừa
vậy là mình đã có được một NPC dưa hấu màu vàng rồi. Ta-da! Video của mình đến đây là hết rồi. Tạm biệt các bạn vào những video sau nha. Bye bye.